Chào mừng các bạn đã đến với series lập trình view với ADMCDev. Trong bài học ngày hôm nay chúng ta sẽ tiếp tục tìm hiểu về view router. Ở hai bài trước chúng ta đã tìm hiểu cách cài đặt và sử dụng view router, cách chúng ta lazy load cái component với view router. Và ở bài học ngày hôm nay chúng ta sẽ tiếp tục tìm hiểu về cách chúng ta tạo các cái route với wildcard. Có nghĩa là chúng ta sẽ sử dụng các cái tham số, các cái chiêu bắt trên đường dẫn nhưng đảm bảo đường dẫn vẫn còn hoạt động. Trong thực tế chúng ta đã gặp nhiều trường hợp đường dẫn có các thông tin như là ID chẳng hạn, có thể là 1, 2, 3, 4 hoặc là đoạn text đó, hay có các cái variable như là text ID sort vân vân và vân vân. Vậy thì hãy cùng tôi tìm hiểu cái cách chúng ta có thể làm được cái điều này. Ở đây trang index của route chúng ta có thể thấy cái path của chúng ta chỉ đơn giản là text và đằng sau nó không có gì cả. Nhưng chẳng hạn trong trường hợp cái này là tôi đổi lại là chẳng hạn như nó có cái ID đằng sau thì chúng ta sử dụng một cái wildcard hay còn gọi là ký tự đại diện để định nghĩa các cái route mà không cần biết trước đường dẫn chính xác. Chẳng hạn như ở đây chúng ta làm một cái wildcard với ID thì khi chúng ta truy cập chúng ta vẫn vào được, và điều này có nghĩa là tất cả những cái đường dẫn vào text mà nó match với lại wildcard text ID thì nó đều route chúng ta tới component text, và chúng ta có thể lấy được cái ID này từ trong cái component ra bằng cách sử dụng cái script setup, ngôn ngữ là ts. Chúng ta sẽ sử dụng route from view route. Sẽ là use route constant route bằng use route. Ok, và ta sẽ có ID bằng reps sẽ gắn cái ID nó lên đây. View route, sorry, router. Ok, ở đây chúng ta có một cái lỗi đó là rep not defined, sorry, vì chúng ta sử dụng rep ở đây chúng ta phải import nó đến từ view. Reps nó sẽ là import rep from view. Ok, clear. Ở đây chúng ta sẽ thấy là view route nó sẽ warning chúng ta là không có một cái đường dẫn nào nó match với lại cái đường dẫn text. Là tại vì sao? Tại vì chúng ta đã define cái đường dẫn này là với wildcard là ID, cho nên ở đây chúng ta thêm ID
thì chúng ta có thể thấy text field with ID 1, nó sẽ cắt cái giá trị ở wheel card chúng ta vào cái ID của param. Router.param nó sẽ giúp chúng ta truy cập vào các cái param trên đường dẫn, và ở đây ta có thể tách được cái ID ra là bởi vì ở view route chúng ta đã định nghĩa những cái gì đằng sau cái dấu xuyệt này chính là ID. Bây giờ để loại bỏ cái thông báo lỗi khi chúng ta truy cập vào đường dẫn nó không tồn tại, ở đây chúng ta sử dụng một cái wheel khác truy cập vào ID, nhưng khi chúng ta tải trang nó vẫn báo lỗi này là bởi vì chúng ta đang không có lazy import là cái thứ nhất. Kể cả chúng ta có lazy import nhưng khi truy cập vào đây bằng route link chúng ta vẫn nhận được thông báo lỗi, đó là bởi vì cái route link này nó không có truyền cái ID vào cho đường dẫn. Vậy để giải quyết cái vấn đề này, chúng ta sẽ biến cái wheel card ID đó thành một tham số tùy chọn, có nghĩa là có thì sẽ nhận, không có thì không nhận. Để làm cách đó chúng ta sẽ thêm dấu chấm hỏi vào đằng sau cái wheel card, và các bạn có thể thấy khi param không có gì thì chúng ta không nhận được cái tham số ID, nhưng nếu param nó có, chẳng hạn như idemcdep, thì chúng ta sẽ nhận được. Đây, đó là cách hoạt động của việc chúng ta tạo các cái route động với view route. Việc này rất là hữu ích trong việc chúng ta có những cái route được sinh động, chẳng hạn như chúng ta viết một cái trang blog tin tức thì những cái đường dẫn chẳng hạn như news, các cái slot URL ví dụ như hello world vân vân thì nó đều được sinh động và chúng ta không thể nào quản lý hết được cái này. Đó là lý do chúng ta sẽ cần phải sử dụng các cái wheel card để điều hướng các cái URL đến các component mà một cách dynamic nhất có thể. Cảm ơn các bạn đã theo dõi video của mình. Chúc các bạn có một ngày làm việc vui vẻ.